Hôm nay Tôm đang ăn cơm với gia đình này, đã bao lâu rồi mọi người chưa ăn cơm cùng với gia đình. Ngồi ăn được một lúc, Tôm nhận được một cuộc điện thoại. Tôm vội vàng đến mặc quần áo, quên nói với mọi người, Tôm phải đi dập lửa cứu người đây. Đi giày thật nhanh thôi. Tôm liền vội vàng tới chỗ cháy. Tôm tới rồi này, không biết còn ai ở bên trong không? Phải dập lửa nhanh thôi, cứu người là quan trọng nhất. Tôm liền đi vào trong xem còn ai không. Nhưng thật không may đám cháy lớn quá, Tôm không ra ngoài được nữa rồi. Mọi người yêu thích Tôm hãy thả tim và nhấn đăng ký nhé.